Các bạn ơi, cho mình chơi cùng nha. Xấu xí như vậy ai mà chơi, có ma mới chơi cùng. Đi về đây. Mình xin lỗi mà. Biến đi cái lời xấu xí kia. Đừng lo, mình sẽ giúp bạn xinh đẹp hơn. Một thời gian sau. Các bạn ơi, cho mình chơi cùng với nha. Wow, bạn đẹp như hoa hậu vậy đó. Bạn tới chơi với tụi mình đi. Ôi, các bạn chơi vui quá. Ôi, sao bạn xấu thế? Mình không chơi với bạn nữa đâu, mình đi về đây. Thôi, mình không chơi với những người xấu như bạn đâu, mình đi về đây. Đừng bỏ mình